Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta có lựa chọn một cái cặp đôi sĩ quan mà khá là đơn giản dành cho các đơn vị hải quân các bạn ạ. Mà nó dễ chơi mà lại đại đa số phù hợp với tất cả mọi người các bạn nhé. Rồi, thì trước khi bắt đầu vào phần tiếp theo của video clip thì hãy đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel nhé. Còn bây giờ thì let's go. Rồi, đúng như là cái phần đầu tiên của video clip này mình đã nói thì chúng ta sẽ tập trung vào phát triển đội hình hải quân. Và đây là video clip dành cho những bạn đã chơi ở trong trò chơi game này được 65 ngày và chúng ta mở được các đơn vị hải quân. Vậy thì chúng ta sẽ lựa chọn các sĩ quan như thế nào và cách chơi ra làm sao. Thì ở đây mình có một video clip dành cho các bạn một cách là khá là dễ chọn. Cái thứ nhất là chúng ta có thể chọn sĩ quan, thì các bạn chọn những cái sĩ quan mà có thế hệ lớn nhất có thể. Đến thời điểm này thì chúng ta có sĩ quan thế hệ thứ 5 thì chúng ta cứ chọn anh chàng vừa mới ra mắt trong thời gian vừa qua. Và anh chàng này thì mình nghĩ rằng trong các bản đồ cấp độ 4 sắp tới sẽ sử dụng anh chàng này rất là nhiều. Đặc biệt là các đơn vị hải quân sẽ được sử dụng nhiều hơn nữa ở trong các bản đồ cấp độ 4. Thì anh chàng này có những cái điểm rất hay như thế này, mà nó lại đi kèm với cái nữ sĩ quan mà mình vừa có ở trên màn hình cho các bạn xem ở đây. Thế thì cái anh chàng này nó có những cái đặc điểm như thế này này. Mặc dù có thể thấy là anh ta đang có 3 cái thẻ, thì trong đó có một thẻ là liên quan đến công thành. Nhưng thực tế là khi mà chúng ta đọc các bộ kỹ năng, anh ta không có kỹ năng nào về công thành cả. Cho nên là hoàn toàn các bạn có thể triển khai cho anh chàng này để chiến đấu ở ngoài chiến trường được. Đánh nhau các trận ở trong các trận hải chiến lớn được, hoặc thậm chí nếu như các bạn cần thì có thể đi solo bay to bay được. Đấy. Thế thì cụ thể như thế này, đây các bạn nhìn này, kỹ hơn này. Đấy, 4 kỹ năng là không có kỹ năng nào liên quan công thành nha. Rồi, ở đây tại sao mình lại khuyến khích chúng ta chọn cái anh chàng này, mà bởi vì mà thậm chí là trong cái video clip ngắn mình cũng đã có recommend các bạn chọn anh chàng này và cũng không cần một chút đắn đo gì cả. Thứ nhất là anh ta có những cái điểm lợi thế như thế này. Đầu tiên là cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan nó ở mức 2000, một con số rất lớn dành cho các sĩ quan của hải quân nha. Đồng thời là sau khi mà xuất skill xong thì anh ta có khả năng tăng cường được sát thương lên 15% nữa trong vòng 8 giây. Tức là trong vòng mấy cái giây đầu tiên ấy thì nó chưa được cái dòng này, nhưng mà sau lần xuất skill tiếp theo thì nó được hưởng 15% này. Đấy, thì cái hiệu ứng được cộng thêm cho cái lần xuất skill tiếp theo nó sẽ lớn hơn, đặc biệt là dành cho sĩ quan phụ. Cho nên là như các bạn đang được nhìn thấy đây là mình đang triển khai anh chàng này cho vị trí thủ lĩnh, sau đó đến cái cô nàng tiếp theo. Thì lát nữa mình sẽ phân tích cô nàng này sau, tại sao lại cặp đôi này nó lại hoàn hảo đến như vậy. Đấy, thậm chí là cái phần thiết kế hình này nó cũng đã có đi kèm với nhau luôn. Rồi, đấy nhá. Thì khi mà xuất skill xong thì nó được hưởng 15%. Và cái 15% này sẽ bổ trợ cho cái sĩ quan phụ lúc đó là xuất skill sau anh chàng này 1 giây, 1 đến 1,5 giây thì nó được hưởng cái này. Tuyệt vời nhá. Cái thứ hai là cái kỹ năng này vừa tăng cường hỏa lực và tăng cường sát thương luôn. Nó rất lớn. Hỏa lực 20%. Đấy, sát thương 15%, nó tương đương với hơn 30% hỏa lực nữa. Nâng tổng số lượng hỏa lực của anh chàng này có thể lên đến hơn 50% hỏa lực cơ. Đó. Rồi kỹ năng tiếp theo là kỹ năng cân bằng, là tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 25% nữa. Tăng trưởng cái chỉ số này này thêm 25% nữa. Một con số rất lớn đấy nha. Và cái skill đặc biệt mà làm lên tên tuổi của anh chàng này nó lại phù hợp với cái cô nàng nhanh sóng dữ ở phía đằng sau cơ. Đấy, đây là gì? Tăng tốc độ cáp xuất skill 12,5%. Thì cái skill này nó giống với thiên lý nhãn mà các bạn đã từng chơi pháo rồi đấy. Thì những ai mà chơi pháo thì đều không thể bỏ qua được cái skill này. Mà đặc biệt là cái skill này nó lại còn thêm một cái dòng nữa là hỏa lực thêm 12,5% nữa. Tức là ngoài việc là xuất skill nhanh hơn thì hỏa lực lại được tăng thêm. Nâng tổng số hỏa lực có thể được cộng thêm đối với cái sĩ quan này có thể lên đến gần 70%. Một cái con số tăng cường hỏa lực rất là lớn.
mà hỏa lực tăng cường lớn thì cái phần sát thương kỹ năng sĩ quan của con tàu khi mà xuất ra nó sẽ rất là lớn. Đó. Và cả 4 cái kỹ năng này nó không có kỹ năng nào nói riêng về khả năng công thành nhé các bạn nhé. Đấy, cho nên là cái lượt mà xuất skill vào các đơn vị tàu mục tiêu ấy nó cũng rất lớn. Rồi cái kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này thì chính là cái mà mình vừa phân tích ở đây. Thì bản thân khi các bạn sử dụng anh chàng này là bắt buộc nên sử dụng ở trạng thái thức tỉnh, bởi vì cái khi mà được sử dụng không ở trạng thái thức tỉnh ấy, thì nó lại giảm sát thương của chúng ta đi 5% để hạn chế cái sức mạnh của anh chàng này, và bắt buộc chúng ta phải đầu tư tượng vàng 720 tượng vàng để đánh thức anh chàng này. Ok. Rồi đối với cái sĩ quan phụ thì không ai khác, đó chính là cô nàng lanh sóng dữ này, là một trong số những sĩ quan rất tuyệt vời. Đây là cặp đôi đi kèm với nhau luôn, cho nên là nếu như các bạn đã xác định chơi hải quân ở trong những ngày đầu tiên của trò chơi game này thì bạn cứ chọn anh chàng này cho mình, sau đó là nhìn thấy cái nữ sĩ quan ở đằng sau, đó chính là cô nàng này. Chúng ta lại đánh thức tiếp. Cô nàng này có một cái điểm rất hay mà rất chí mạng mà để đi kèm với anh chàng của chúng ta, đó chính là cái kỹ năng này. Kỹ năng này nó mặc định giảm cái thời gian xuất skill của sĩ quan đi 1 giây, tức là nó không bị tác động bởi bất cứ một ngoại cảnh nào cả. Đấy, đây là cái skill bị động, tức là các bạn chỉ cần triển khai cô nàng này vào một cái thôi là đã được hưởng cái này. Bình thường những sĩ quan khác phải 7 giây mới được xuất skill, 8 giây mới xuất skill, thì khi có mặt cô nàng này thì nó sẽ xuống còn 7 giây, đúng không ạ? 7 giây là xuất skill một lần rồi, và 7 giây đó lại được kết hợp với cái 12,5% này nữa. Đấy, thì nó sẽ giảm xuống còn hơn 6 giây một chút thôi. Đấy, các bạn lưu ý nhá, là nó sẽ xuất skill được một lần. Đấy, và nếu mà càng đánh lâu, càng chiến đấu lâu ở ngoài chiến trường, hoặc là chiến đấu lâu khi tấn công công trình phòng thủ của đối phương ấy, thì chúng ta mới thấy được cái sự khác biệt này càng lớn. Bởi vì chúng ta xuất skill càng nhanh thì có nghĩa là giảm hỏa lực của địch đi cũng càng nhanh. Mà hỏa lực của địch đi bị giảm đi thì có lẽ là chúng ta sẽ sống sót lâu hơn ở trên chiến trường. Đó, thì đấy chính là cái điểm đặc biệt của cái cô nàng nhanh sóng dữ này. Thì ngoài việc là giảm cái thời gian xuất skill này đi thì cô nàng này còn có khả năng là tăng cường sát thương cho đơn vị tàu tên lửa. Thì cái này thì các bạn cần phải triển khai cho tàu tên lửa thì chúng ta mới được. Đấy, thế thì về tổng thể thì hai sĩ quan này sẽ được triển khai cho tàu tên lửa các bạn nhé. Còn nếu như các bạn không thích chơi tàu tên lửa, đấy, thì có lẽ là sĩ quan vừa mới ra mắt cách đây một phiên bản, đó là anh chàng này cũng có thể là xem xét được. Còn riêng cô nàng này thì có lẽ là phải đợi chờ thêm cái khả năng tác chiến ở ngoài chiến trường để xem cô như thế nào. Nhưng mà cái cặp đôi này mình cũng rất recommend, rất là cao. Đấy. Ok, rồi quay trở lại với cô nàng nhanh sóng dữ. Thì cô nàng này nó có những cái điểm này, tăng cường hỏa lực này. Cái này là cộng luôn vào sát thương kỹ năng sĩ quan luôn 40%. Đấy. Rồi tăng cường sát thương khi tấn công công trình phòng thủ nhá. Cái này chỉ có tác động đến công trình phòng thủ, bao gồm các ụ pháo, căn cứ của kẻ địch. Đó. Thì nếu như các bạn chiến đấu ở ngoài chiến trường, đánh nhau với các đơn vị tàu chiến khác thì cái dòng này nó sẽ không được tác động. Đấy, nhưng mà thôi mình cứ bỏ qua, sau này mình sẽ học skill khác để bù đắp lại với cái skill này, cũng không sao cả, đúng không? Rồi cái này là tăng cường kháng thì cũng là không vấn đề gì. Quan trọng nhất là chính là cái dòng này. Đấy, hệ số sát thương là 1800, nhưng mà nếu như được triển khai cho tàu tên lửa thì cái hệ số này được 25% nữa. Nó nâng tổng số lượng hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 2250 điểm cơ. Đấy, thành ra là một cái con số khá lớn đấy các bạn ạ. Đó. Thế thì với những cặp đôi như thế này thì mình khuyến nghị các bạn chơi như thế nào? Trước tiên thì chúng ta phải trang bị đồ đạc cho sĩ quan trước. Thì hai cái linh kiện mà mình khuyến nghị các bạn có thể lựa chọn ngay mà rất đơn giản dành cho tất cả mọi người chơi, đó là hai trang bị tím. Không cần phải trang bị vàng làm gì cả, chỉ cần đầu tư trang bị tím thôi là đã hoạt động tốt đối với hai sĩ quan của chúng ta rồi. Hai trang bị này, nó một trang bị thì tăng cường hỏa lực lên đến 35%, tức là cái lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho mục tiêu rất lớn. Cái thứ hai là tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan 35% nữa. Tuyệt vời. Hai cái đồ đạc này là được triển khai cho hai sĩ quan của chúng ta là quá ok. Đó, về mặt trang bị thì chúng ta chỉ có thế này thôi là đã đủ chơi rồi. Còn học kỹ năng sĩ quan này quên mất, đây mình sẽ show cho các bạn hai cái gợi ý rất là cơ bản. Bởi vì trong các đơn vị hải quân thì sĩ quan chỉ được học một ô thôi. Thì cái ô đầu tiên các bạn học kỹ năng này cho mình, tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan của sĩ quan. Đấy, tăng cường cái buff này lên là 30% nữa của anh chàng người gác thủy triều này. Sau đó còn cái sĩ quan còn lại thì chúng ta học cái kỹ năng này cho mình, tăng cường hỏa lực. Đấy, và độ bền.
Hỏa lực 40% của anh chàng đứa con thủy triều này là một trong số những lựa chọn rất tốt, mà mặc dù nó là kỹ năng cân bằng quá tốt để các bạn có thể học tập và triển khai cho tất cả các loại đợt tàu về sau luôn. Đó, nên là chúng ta có khả năng kế thừa lâu dài. Thì ngoài cái kỹ năng cân bằng này thì các bạn có thể triển khai các kỹ năng tấn công khác, nhưng mà mình cũng không khuyến khích lắm. Thì ví dụ như các bạn có thể chọn kỹ năng tấn công này cũng được. Đấy, tăng cường 25% sát thương tấn công và sát thương dành cho các đơn vị mà có giáp. Ok, thành 30% nếu như bắn vào các đơn vị tàu chiến thiết giáp. Nhưng mà mình thích đa năng hơn, mình thích về cơ bản là một đập ăn quan luôn đấy. Thì học cái kỹ năng này đó, vừa có độ bền lại vừa có hỏa lực tốt. Đó. Thì với những cái chỉ dẫn như thế này, những cái bài, những cái cách học kỹ năng như thế này, đây là một trong số những cái hướng dẫn chơi khá là ngon, bổ rẻ trong thời gian hiện tại thì có lẽ là hy vọng là các bạn có thể áp dụng được trong cái phiên bản CT4 sắp tới, và cho mình để lại cho mình một lượt like, share hoặc là comment về những cái cảm nhận của các bạn sau khi sử dụng cặp đôi này. Bất kể cho đơn vị tàu nào cũng được, mình nghĩ là tàu nào cũng ok, nhưng mà nếu như mà được triển khai cho tàu tên lửa thì quả là một cái cặp đôi khá là tuyệt vời đấy các bạn ạ. Rồi thì với những chia sẻ như vừa rồi thì các bạn nghĩ như thế nào về cặp đôi này? Liệu rằng cặp đôi này có hùng bá ở trên biển hay không? Thì hãy để lại phần bình luận để chúng ta cùng nhau quan sát thêm ở trong bản đồ cấp độ 4 sắp tới nhé. Còn bây giờ có lẽ là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo liên quan đến hải quân. Và goodbye.